Dạ vâng, xin kính chào toàn thể các em trong ngành nhôm kính đang làm các loại cửa nhôm, cửa nhựa. Thì hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho anh em một cái số phụ kiện về máy móc và các phụ kiện để mà làm những loại cửa nhôm, cửa nhựa. Đấy, anh em có thể tham khảo qua cái video này. Nếu mà có cần những cái gì thì có thể liên hệ trực tiếp qua tôi. Thì anh em có thể nhìn thấy đây, đầu tiên đó là cái bộ dưỡng khóa. Bộ dưỡng khóa này bộ dưỡng khóa của Sinpha nhé. Và cái các loại phụ kiện như là van điện từ này, hammer, cục khởi, đồng từ, và các như một số như là vòi phun dầu làm mát này, các búa cao su này. Đấy, để làm cái nhà cửa máy móc cửa nhôm này. Đấy. Và phía bên này thì nó là cái can dầu làm mát loại 5 lít. Đấy. Ngoài cái can làm mát 5 lít thì chúng tôi cung cấp thêm cái loại can dầu làm mát loại 20 lít. Đấy. Và các loại dầu làm mát như loại hiệu Fuka là tỷ lệ pha nước là 1/30, còn loại này thì là từ để pha nước chỉ có 1/5 thôi. Đây cho anh em là đảm bảo cái gọi là cái tăng cái tuổi thọ, cái lưỡi cắt của anh em. Đấy. Và phía bên dưới này là cái đồng hồ điện tử này. Đồng hồ điện tử này là đồng hồ để mà anh em lấy kích thước đấy ạ. Anh em là muốn sử dụng là CNC, muốn độ kích thước nó chuẩn xác ấy, thì mình có thể sử dụng là lắp thêm cái bảng điện tử này, là có thể coi được cái thước và gọi là cái số đo ấy, cửa đấy. Anh em mà muốn cắt đấy là thể coi trên cái màn hình này nó hiện kích thước lên chính xác từng mm luôn. Đấy. Và phía bên này là cái bít tông. Cái bít tông hơi này là anh em sử dụng là cho thay thế cho những cái dòng máy để cắt nó bị hư hay là mình mà muốn thay ấy, thì chúng tôi cũng cung cấp. Và đặc biệt là anh em có thể là chế từ cái dòng máy đột dập đấy ạ, máy đột dập cơ của anh em mà anh em muốn nâng cấp lên mà không cần phải tốn phí để mua cái máy đột dập mới, thì anh em có thể là mua bít tông này về, anh em có thể chế lại thành những bít tông hơi, thành máy đột dập hơi cho anh em sử dụng nó nhàn hơn. Như bây giờ đấy, trong Sinpha là dây 22 này đổ bằng tay rất là cực. Đấy. Và phía bên này là hai cốc lọc khí này. Cốc lọc khí này cho anh em sử dụng đó là lọc bỏ là cái hơi nước và cái bụi bẩn từ cái bình hơi đi vào cái máy móc của anh em. Nhất là cái đột dập nó sẽ có cái bầu hơi. Anh em mà lắp cho nó được lắp cái cốc lọc khí nhỏ này vào máy đột dập này, đảm bảo cái bầu hơi anh em nó độ bền nó cao hơn, sử dụng được lâu dài hơn. Đấy. Và phía bên dưới này là bộ kìm cắt răng và cây đan răng này. Đấy, anh em sử dụng. Và dưới đây là cái lá hàn. Cái lá hàn này là lá hàn trái. Đấy là với lại cái cục dò nhiệt, cục thăm nhiệt, cái cây thăm nhiệt lá hàn đấy, sử dụng cho những cái dòng máy hàn nhựa đấy. Và phía bên dưới này là bộ máy làm cửa nhựa này. Bộ máy làm sạch cái bề mặt trong này và bề mặt ngoài này. Đấy, và sạch bề mặt bên cửa nhựa này cho nó hoàn, anh em làm nó sản phẩm nó đẹp hơn. Và dưới này là hai cái lưỡi phay, chúng tôi cung cấp đủ các loại lưỡi phay luôn, và tôi sẽ quay video tượng trưng ở đây là anh em một hai sản phẩm. Đây lưỡi phay cửa nhựa và lưỡi phay dành cho nhôm Việt Pháp. Đấy. Thì anh em muốn nhu cầu cái lưỡi phay khác ấy, như là lưỡi phay Sinpha, cửa đi cửa sổ, thì này cái thương hiệu của Butter này. Đấy. Thương hiệu này thương hiệu rất là cao cấp, anh em sử dụng và chúng tôi sẽ bảo hành, bảo đảm cho anh em. Đây, và các cái men nữa này rất là sắc. Đấy, thì sau đây tôi sẽ quay cho anh em cái máy hàn nhựa cầm tay. Đấy. Thì đây là cái máy hàn nhựa cầm tay này. Cái máy hàn nhựa này là anh em sử dụng là những cái công trình lớn ấy, như lên lầu 2, lầu 3 ấy, mà anh em không có hàn sẵn được ở nhà ấy. Đấy. Thì có thể đem theo cái cục này, sau đó mình đem cái cửa lên trên, xong là mình lên trên lầu á, sau đó mình lên trên đó mình hàn trực tiếp, xong rồi mình lắp vào cho người ta, lắp vào cho khách hàng. Đấy, nó rất là tiện lợi, anh em là sử dụng là nó tiện lợi hơn rất là nhiều, không cần bê nguyên cái cửa mà hàn sẵn ở nhà xong là bê tận lên trên lầu, nó rất là cực. Đấy, mà giá thì nó rất là rẻ thôi. Đấy, và cái này là một số cái phụ kiện thêm. Đấy, anh em nào mà có cần bất cứ cái sản phẩm gì ấy, liên hệ cho tôi. Cái này có cái chúng tôi cung cấp có thêm cái loại lưỡi cắt, đó là lưỡi cắt thì ngoài ra chúng tôi còn cung cấp thêm một số dòng lưỡi cắt nhôm hai đầu ấy, lưỡi cắt từ 400, 450 và 500, lưỡi cắt thương hiệu Wawen, thương hiệu cao cấp nhất của Nhật Bản ấy.
Và tiếp theo thì chúng tôi có cung cấp thêm tất cả những cái dòng máy cắt nhôm hai đầu và các loại máy làm cửa nhôm ấy, cửa nhựa. Đấy, máy phay đầu đố, máy ép góc, máy đột dập. Anh em nào mà có nhu cầu có thể liên hệ trực tiếp qua tôi qua số điện thoại phía bên trên màn hình, hoặc đến một trong hai địa chỉ, đó là một là Hà Nội gần bến xe Nghĩa quận Hà Đông, hai là trong Sài Gòn gần công viên Suối Tiên quận 9. Thì anh em thấy video hữu ích có thể nhấn like, bình luận phía bên dưới hoặc là đăng ký kênh để theo dõi nhiều video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn anh em. Faster Việt Nam, sự lựa chọn lý tưởng của mọi khách hàng.